Bài hỏi 1. Đi ăn tối này thì sao? Chào Anna, đi ăn tối nay thì sao? Tôi không cảm thấy thích nấu ăn. Chào John. Nghe có vẻ như là một ý tưởng hay. Bạn muốn đi đâu? Còn nhà hàng Ý mới ở trung tâm thành phố thì sao? Tôi đã nghe những điều tốt về nó. Chắc chắn, tôi sẵn sàng thử một cái gì đó mới. Bây giờ chúng ta nên đi. Khoảng 7 giờ tối thì sao? Điều đó sẽ cho chúng ta đủ thời gian để sẵn sàng. Nghe có vẻ tốt. Tôi sẽ bắt đầu chuẩn bị ngay bây giờ để chúng tôi không vội vàng. Tuyệt vời. Tôi sẽ kiểm tra xem chúng ta có cần đặt chỗ không, chỉ để an toàn. Ý hay. Nó có thể bận rộn, đặc biệt là vào cuối tuần. Hãy cho tôi biết nếu chúng tôi cần một cái. Sẽ làm được, Anna. Tôi sẽ gọi điện và đặt chỗ nếu cần. Cảm ơn, John. Tôi đánh giá cao việc bạn đã chăm sóc điều đó. Không có vấn đề gì, Anna. Tôi muốn bữa tối của chúng tôi tối nay không bị căng thẳng. Tôi cũng vậy, John. Rất thật tuyệt khi thư giãn và thưởng thức một bữa ăn cùng nhau. Tôi đang mong chờ nó. Tôi đã thèm một số món ăn Ý ngon. Tương tự ở đây. Tôi không thể chờ đợi để thử mì ong của hỏi hoành có thể là một ít pizza. Thực đơn trông rất ngon. Tôi chắc chắn chúng ta sẽ tìm thấy thứ mà cả hai chúng ta đều thích. Đó là điều chắc chắn. Ẩm thực Ý có một cái gì đó cho tất cả mọi người. Tôi rất vui vì chúng tôi ở cùng một trang. Thật thú vị khi cùng nhau khám phá các nhà hàng mới. Đúng vậy, John. Nó giữ cho mọi thứ thú vị và thêm sự đa dạng cho trải nghiệm ăn uống của chúng tôi. Và đó cũng là một cách hay để thoát khỏi thói quen thông thường của chúng tôi và tận hưởng một buổi tối đặc biệt. Tôi không thể đồng ý nhiều hơn, John. Đó là những điều nho nhặt khiến cuộc sống trở nên thú vị hơn. Nói tốt lắm, Anna. Hãy biến đêm nay thành một bữa tối đáng nhớ. Tôi ủng hộ tất cả, John. Tôi sẽ chuẩn bị xong, và chúng ta có thể ra ngoài lúc 7 giờ tôi. Hoàn hảo. Tôi sẽ đảm bảo mọi thứ đã được chuẩn bị cho buổi tối của chúng tôi. Hẹn gặp lại một chút, Anna. Hẹn gặp lại, John. Tôi đang mong chờ buổi ăn tối của chúng tôi. Bài 2, đã đến lúc chúng ta đi mua quần áo mới. Xin chào Anna. Với mùa đông đang đến gần, tôi nghĩ đã đến lúc chúng ta đi mua quần áo mới. Chào John. Đó là một ý kiến hay. Gần đây tôi cảm thấy hơi lạnh. Chúng ta nên đi mua sắm ở đâu? Có một cửa hàng bách hóa ở trung tâm thành phố có nhiều lựa chọn quần áo mùa đông. Chúng ta đến đó chứ? Nghe có vẻ tốt, John. Tôi nghe nói họ có những lựa chọn ấm áp và phong cách. Chúng ta có thể đi vào cuối tuần này. Chiều thứ Bảy thì sao? Thứ Bảy có tác chung với tôi. Tôi sẽ đánh dấu nó trên list để chúng ta không quên. Tuyệt vời. Chúng ta nên lập một danh sách những gì chúng ta cần trước khi chúng ta đi đến cửa hàng. Đó là một kế hoạch tốt, John. Chúng ta có thể ghi lại các mặt hàng chúng ta đang tìm kiếm, như áo khoác, áo len và ủng. Đừng quên khăn quàng cổ, găng tay và mũ. Chúng rất cần thiết để giữ ấm trong mùa đông. Anh nói đúng, John. Tôi cũng sẽ đảm bảo đưa những thứ đó vào danh sách của chúng tôi. Luôn luôn là một ý tưởng tốt để kiểm tra quần áo mùa đông hiện tại của chúng tôi để xem có cần thay thế không. Đó là sức thật.
Chúng ta có thể quyên góp những thứ chúng ta không cần nữa cho những người cần. Đó là một ý tưởng chu đáo, Anna. Hãy đảm bảo rằng chúng tôi mua sắm có trách nhiệm và cũng xem xét những người khác. Chắc chắn rồi, John. Điều quan trọng là phải chú ý đến hành động của mình và giúp đỡ bất cứ nơi nào chúng ta có thể. Chúng ta cũng hãy theo dõi bất kỳ đợt giảm giá hoặc giảm giá nào để có được giá trị tốt nhất cho số tiền của chúng tôi. Đúng vậy, John. Tiết kiệm một số tiền trong khi mua sắm luôn là một phần thưởng. Tôi mong muốn tìm thấy một số quần áo mùa đông ấm cúng và sành điệu. Nó sẽ rất vui. Tôi cũng cảm thấy như vậy, John. Thật thú vị khi kịp nhất tủ quần áo của chúng tôi cho mùa lạnh hơn. Chúng tôi sẽ đảm bảo chọn quần áo vừa vặn và giữ ấm cho chúng tôi. Thoải mái là chìa khóa. Sức thoải mái và phong cách đi đôi với nhau, John. Chúng ta sẽ tìm được sự cân bằng hoàn hảo. Chúng ta có nên ăn một miếng sau chuyến đi mua sắm của chúng ta không? Đó sẽ là một cách tuyệt vời để kết thúc một ngày. Nghe có vẻ như là một kế hoạch, John. Chúng ta có thể tự thưởng cho mình một bữa ăn ấm áp và thư giãn. Tôi rất vui vì cô có mặt trên tàu, Anna. Đó sẽ là một ngày hiệu quả và thú vị. Tôi rất biết ơn khi có bạn là người bạn mua sắm của tôi, John. Hãy biến nó thành một chuyến đi thành công. Tương tự như vậy, Anna. Chúng tôi là một đội tuyệt vời. Hãy sẵn sàng cho một ngày vui vẻ mua sắm và thời trang mùa đông. Bài 3. Kỳ nghỉ lễ sắp đến cho trẻ em của chúng tôi. Xin chào Anna. Bạn có nhận ra rằng kỳ nghỉ lễ sắp đến cho con cái của chúng tôi không? Chào John. Vâng, tôi đã suy nghĩ về nó. Thật tốt khi có một thời gian nghỉ hè. Chắc chắn rồi. Chúng ta nên lên kế hoạch cho một số hoạt động để giúp họ giải trí trong giờ nghỉ. Đó là một ý tưởng tuyệt vời. Chúng ta có thể đưa họ đến công viên, có một đêm chiếu phim, hoặc thậm chí có thể đi một chuyến đi ngắn. Tôi thích những gợi ý đó. Điều quan trọng là tận dụng tối đa thời gian nghỉ của họ và tạo ra những kỷ niệm lâu dài. Tôi đồng ý, đó cũng là một cơ hội để chúng tôi dành thời gian chất lượng bên nhau như một gia đình. Chúng ta có thể cho trẻ tham gia vào quá trình lập kế hoạch và để chúng chọn một số hoạt động mà chúng muốn làm. Đó là một cách tốt để làm cho họ cảm thấy được bao gồm và hào hứng với thời gian nghỉ ngơi. Chúng tôi cũng có thể khuyến khích họ tham gia vào các hoạt động sáng tạo như vẽ, thủ công hoặc đọc sách. Đó là một ý tưởng tuyệt vời, John. Nó giúp kích thích trí tưởng tượng của họ và giữ cho họ gắn bó. Chúng ta cũng nên đảm bảo rằng họ được nghỉ ngơi và thư giãn đầy đủ trong giờ nghỉ. Chắc chắn rồi. Điều quan trọng là họ phải nạp tiền và sẵn sàng cho họ kỳ tiếp theo. Có lẽ chúng ta có thể có một ngày pyjama nơi tất cả chúng ta ở lại và có một ngày ấm cúng ở nhà. Nghe có vẻ đáng yêu, John. Đó sẽ là một ngày thư giãn và vui vẻ. Chúng ta cũng hãy nhớ cân bằng thời gian rảnh của họ với một số hoạt động giáo dục, như câu đố hoặc trò chơi giáo dục. Quan điểm tốt, John. Học tập vẫn có thể thú vị, ngay cả trong thời gian nghỉ ngơi. Tôi rất biết ơn vì kỳ nghỉ sắp tới này. Nó cho chúng ta cơ hội để kết nối lại với con cái của chúng ta. Tôi cũng vậy, John. Thời gian dành cho gia đình rất quý giá, và tôi mong muốn tận dụng tối đa nó. Chúng tôi sẽ đảm bảo tạo ra một kỳ nghỉ vui vẻ và đáng nhớ cho con cái của chúng tôi. Đúng vậy, John. Hạnh phúc của họ là ưu tiên của chúng tôi. Hãy bắt đầu lập kế hoạch và biến nó thành một thời gian đặc biệt cho tất cả mọi người.
Tôi rất biết ơn khi có bạn là đối tác của tôi, Anna. Chúng tôi là một đội ngũ tuyệt vời trong việc tạo ra những trải nghiệm tuyệt vời cho gia đình của chúng tôi. Và tôi cũng cảm thấy như vậy, John. Cùng nhau, chúng ta có thể làm cho kỳ nghỉ này trở thành một kỳ nghỉ thực sự vui vẻ và đáng nhớ. Bài học 4. Gần đây bạn đã xem chương trình truyền hình hay chưa? Chào Anna, gần đây bạn đã xem chương trình truyền hình hay chưa? Chào John. Vâng, tôi đã xem một loại phim mới. Nó thực sự tốt. Ồ, nghe có vẻ thú vị. Nó được gọi là gì? Nó được gọi là Vương miện. Đó là về gia đình hoàng gia Anh. Tôi đã nghe nói về nó. Đó là một bộ phim truyền hình hay một bộ phim tài liệu? Đó là một bộ phim lịch sử. Diễn xuất và kể chuyện thật tuyệt vời. Nghe có vẻ hấp dẫn. Tôi thích các chương trình dựa trên các sự kiện có thật. Bạn chắc chắn sẽ thích cái này sau đó. Nó cung cấp một cái nhìn hấp dẫn về lịch sử Anh. Tôi sẽ thêm nó vào danh sách theo dõi của tôi. Có chương trình nào khác mà bạn giới thiệu không? Stranger Things là một chương trình tuyệt vời khác. Đó là sự pha trộn giữa khoa học viễn tưởng, bí ẩn và phiêu lưu. Tôi đã nghe rất nhiều đánh giá tích cực về điều đó. Tôi nên thử nó. Chắc chắn rồi. Nó quyến rũ và giữ cho bạn ở bên cạnh ghế của mình. Cảm ơn các khuyến nghị, Anna. Tôi luôn tìm kiếm những chương trình mới để xem. Chào mừng bạn, John. Tôi thích khám phá và chia sẻ các chương trình truyền hình hay. Thật tuyệt khi thư giãn với một loạt phim hay sau một ngày dài. Chắc chắn rồi. Đó là một cách tuyệt vời để trộn vào những thế giới và những câu chuyện khác nhau. Và nó thậm chí còn tốt hơn khi chúng tôi tìm thấy các chương trình mà cả hai chúng tôi đều thích xem. Tôi đồng ý, John. Đó là một cách thú vị để dành thời gian bên nhau và tham gia vào những sở thích chung. Chúng ta hãy lập kế hoạch để xem một số tập phim cùng nhau sớm. Nghe có vẻ như là một kế hoạch, John. Chúng tôi có thể chuẩn bị một số đồ ăn nhẹ và có một đêm TV ấm cúng. Tôi rất mong chờ điều đó, Anna. Đó sẽ là một buổi tối thư giãn và thú vị. Tôi cũng vậy, John. Hay là một ít bóng ngổ và sẵn sàng cho một buổi biểu diễn hay. Tôi rất vui vì chúng tôi có những khoảnh khắc này để thư giãn và tận hưởng sự đồng hành của nhau. Tôi cũng vậy, John. Đó là những điều nhỏ nhặt khiến cuộc sống trở nên thú vị hơn. Đúng vậy, Anna. Hãy trân trọng những khoảnh khắc này và tận dụng tối đa những đêm truyền hình của chúng ta cùng nhau. Tôi không thể đồng ý nhiều hơn, John. Đây là những chương trình tốt và thời gian chất lượng. Bài 5, hàng xóm của chúng tôi muốn tặng con mèo của họ. Chào Anna, đoán xem, hàng xóm của chúng tôi muốn tặng con mèo của họ. Chào John. Ồ, thật á? Điều đó thật thú vị. Tại sao họ muốn cho con mèo của họ đi? Họ đề cập rằng họ có một số thay đổi trong hoàn cảnh sống của họ và không thể chăm sóc con mèo nữa. Tôi hiểu rồi. Điều đó thật không may cho họ, nhưng đó có thể là cơ hội để người khác mang đến cho con mèo một ngôi nhà yêu thương. Chính xác, tôi nghĩ có lẽ chúng ta có thể cân nhắc việc nhận nuôi con mèo. Những đứa trẻ của chúng tôi đã yêu cầu một con vật cưng. Đó là một ý kiến hay, John. Có một con vật cưng có thể dành chung trách nhiệm và là nguồn đồng hành.
Tôi đồng ý thêm vào đó, sẽ rất tuyệt nếu có một người bạn lông xù xung quanh nhà. Chúng ta nên nói chuyện với hàng xóm của mình và tìm hiểu thêm về tính cách và nhu cầu của con mèo. Chắc chắn rồi. Điều quan trọng là phải đảm bảo rằng con mèo sẽ phù hợp với gia đình và lối sống của chúng ta. Chúng ta cùng nên xem xét liệu chúng ta có thời gian và nguồn lực để chăm sóc mèo đúng cách hay không. Chắc chắn rồi. Sở hữu một con vật cưng đòi hỏi sự cam kết và chú ý. Hãy trò chuyện với bọn trẻ và xem chúng cảm thấy thế nào khi có một con mèo như một thành viên mới trong gia đình. Ý hay, Anna. Ý kiến của họ quan trọng, và điều quan trọng là phải lôi kéo họ vào quá trình ra quyết định. Nếu chúng ta quyết định nhận nuôi con mèo, chúng ta cùng nên đảm bảo lên lịch đến bác sĩ thú y để kiểm tra. Đó là một cách tiếp cận có trách nhiệm, Anna. Chúng tôi muốn đảm bảo sức khỏe và hạnh phúc của mèo. Hãy thu thập thêm thông tin và thảo luận thêm trước khi đưa ra quyết định cuối cùng. Đồng ý, Anna. Đó là một quyết định lớn và chúng tôi muốn đảm bảo rằng đó là quyết định phù hợp với gia đình của chúng tôi. Cho giúp chúng ta có nhận nuôi mèo hay không, hàng xóm của chúng ta luôn nghĩ đến việc tìm một ngôi nhà tốt cho thú cưng của họ. Đúng vậy, Anna. Nó cho thấy sự quan tâm và trách nhiệm của họ đối với hạnh phúc của con mèo. Hãy ghi nhớ phúc lợi của con mèo khi chúng ta xem xét quyết định của mình. Chắc chắn rồi, Anna. Chúng tôi sẽ đảm bảo đưa ra lựa chọn đầy đủ thông tin tốt nhất cho tất cả mọi người liên quan. Tôi rất vui vì chúng tôi đang có cuộc trò chuyện này, John. Nó cho thấy sự chu đáo và cân nhắc của chúng tôi. Tôi cũng vậy, Anna. Điều quan trọng là tiếp cận các quyết định như vậy một cách cẩn thận và giao tiếp cởi mở. Giúp chúng tôi đưa ra bất cứ quyết định nào, tôi tin rằng đó sẽ là quyết định đúng đắn cho gia đình chúng tôi. Tôi cũng cảm thấy như vậy, Anna. Tình yêu và sự quan tâm của chúng tôi sẽ hướng dẫn chúng tôi đưa ra lựa chọn tốt nhất. Mai sau, chúng ta sẽ có một bệnh viện mới gần đó. Xin chào Anna, bạn đã nghe nói về bệnh viện mới đang được xây dựng trong thành phố của chúng tôi chưa? Chào John. Vâng, tôi đã nghe một số tin tức về nó. Thật thú vị khi chúng ta sẽ có một bệnh viện mới gần đó. Chắc chắn rồi. Nó sẽ mang lại nhiều lựa chọn chăm sóc sức khỏe hơn và tiếp cận tốt hơn với các dịch vụ y tế. Đó là một tin tuyệt vời cho cộng đồng của chúng tôi. Điều quan trọng là phải có các cơ sở chăm sóc sức khỏe chất lượng gần nhà. Tôi đồng ý nó sẽ thuận tiện cho chúng tôi và hàng xóm của chúng tôi trong những trường hợp khẩn cấp về y tế. Tôi hy vọng bệnh viện mới sẽ có thiết bị y tế tiên tiến và các chuyên gia chăm sóc sức khỏe lành nghề. Tôi đã đọc rằng nó sẽ là một cơ sở hiện đại với một loạt các chuyên ngành y tế. Thật ấn tượng. Điều đó có nghĩa là chúng ta sẽ không phải đi xa để điều trị hoặc phẫu thuật chuyên khoa. Nó cũng sẽ tạo cơ hội việc làm cho nhân viên y tế trong thành phố của chúng tôi. Đó là một tác động tích cực. Nó sẽ đóng góp cho nền kinh tế địa phương và cung cấp việc làm. Tôi tò mò muốn biết khi nào bệnh viện dự kiến sẽ mở cửa. Tôi không chắc về ngày chính xác, nhưng tôi nghe nói rằng nó dự kiến sẽ mở cửa trong năm tới. Chúng ta nên theo dõi bất kỳ cập nhật hoặc thông báo nào về việc khai mạc. Chắc chắn rồi. Sẽ rất thú vị khi tham quan bệnh viện mới khi nó đã sẵn sàng. Đó là một ý kiến hay. Nó sẽ cho chúng tôi cơ hội để xem các cơ sở vật chất và tìm hiểu thêm về các dịch vụ mà họ cung cấp.
Tôi hy vọng bệnh viện mới cũng sẽ tập trung vào việc cung cấp dịch vụ chăm sóc từ bi và lấy bệnh nhân làm trung tâm. Vâng, điều đó rất quan trọng. Sức khỏe và sự thoải mái của bệnh nhân phải luôn là ưu tiên hàng đầu. Thật yên tâm khi biết rằng chúng tôi sẽ sớm có một cơ sở chăm sóc sức khỏe hiện đại cho chúng tôi. Chắc chắn rồi. Đó là một sự phát triển tích cực cho thành phố của chúng tôi và cơ sở hạ tầng chăm sóc sức khỏe tổng thể. Hãy cập nhật thông tin và chia sẻ bất kỳ thông tin cập nhật nào chúng tôi gặp về bệnh viện mới. Nghe có vẻ như là một kế hoạch, Anna. Điều quan trọng là phải thông báo cho bản thân và hàng xóm của chúng ta. Tôi rất biết ơn vì có các lựa chọn chăm sóc sức khỏe tốt trong thành phố của chúng tôi. Nó mang lại sự an tâm. Tôi cũng cảm thấy như vậy, Anna. Thật thoải mái khi biết rằng dịch vụ chăm sóc y tế chất lượng sẽ dễ dàng tiếp cận. Chúng tôi may mắn có được sự bổ sung mới này cho các nguồn lực chăm sóc sức khỏe của thành phố chúng tôi. Đúng vậy, Anna. Đó là một bước tiến trong việc cải thiện hạnh phúc của cộng đồng chúng tôi. Chúng ta hãy hy vọng rằng bệnh viện mới sẽ đáp ứng nhu cầu của cư dân của chúng tôi và cung cấp dịch vụ chăm sóc tuyệt vời. Tôi hy vọng rất nhiều, Anna. Đây là một tương lai lành mạnh hơn cho thành phố của chúng tôi với bệnh viện mới. Bye bye, bạn có biết con vật nào nhanh nhất trên thế giới không? Xin chào Anna, bạn có biết con vật nào nhanh nhất trên thế giới không? Chào John, tôi nghĩ đó là con bào. Họ có thể chạy rất nhanh, phải không? Đúng vậy, Anna. Cheetah được biết đến với tốc độ đáng kinh ngạc của chúng. Họ có thể chạy nhanh như thế nào? Chúng có thể đạt tốc độ lên tới 70 dặm một giờ, 113 km mỗi giờ. Mạo, thật tuyệt vời. Không có gì ngạc nhiên khi chúng được coi là động vật trên cạn nhanh nhất. Vâng, tốc độ của chúng giúp chúng bắt con mồi trong quá trình săn bắn. Có loại động vật nào khác cũng rất nhanh không? Vâng, một động vật nhanh khác là chim ưng Peregrine. Đây là loài chim nhanh nhất thế giới. Thật sao? Nó có thể bay nhanh như thế nào? Chim ưng Peregrine có thể đạt tốc độ hơn 240 dặm một giờ, 386 km một giờ, trong quá trình lặn săn bắn của nó. Thật không thể tin được. Nó phải là một cảnh tượng ấn tượng để xem. Chắc chắn rồi. Thật thú vị khi các loài động vật khác nhau đã thích nghi để nhanh nhẹn theo cách riêng của chúng. Có loại động vật nào khác mà bạn biết đặc biệt nhanh không? Vâng, cá buồm được biết đến là người bơi nhanh nhất trong số các loài cá. Nó có thể bơi nhanh như thế nào? Nó có thể bơi với tốc độ lên tới 68 dặm một giờ, 110 km mỗi giờ. Điều đó khá ấn tượng đối với một con cá. Thật vậy. Thật tuyệt vời khi thấy sự đa dạng về tốc độ và khả năng trong vương quốc động vật. Tìm hiểu về những con vật nhanh này thực sự thú vị. Tôi đồng ý, Anna. Thiên nhiên có một số sinh vật đáng kinh ngạc với khả năng đáng chú ý. Thật hấp dẫn khi thấy chúng đã tiến hóa như thế nào để tồn tại và phát triển mạnh trong môi trường của chúng. Chắc chắn rồi. Đó là một lời nhắc nhở về sự đa dạng và kỳ quan của thế giới tự nhiên. Cảm ơn bạn đã chia sẻ thông tin này, John. Hôm nay tôi đã học được một cái gì đó mới. Chào mừng bạn, Anna. Tôi rất vui vì tôi có thể chia sẻ một số sự thật thú vị với bạn.
Thiên nhiên không bao giờ ngừng làm tôi ngạc nhiên. Tôi luôn mong muốn tìm hiểu thêm về nó. Tôi cũng cảm thấy như vậy, Anna. Luôn có một cái gì đó mới mẻ và hấp dẫn để khám phá. Hãy tiếp tục khám phá và đánh giá cao những điều kỳ diệu của Vương quốc Động vật. Đúng vậy, Anna. Đó là một nguồn mê hoặc và học hỏi vô tận. Bài 8. Tôi nghe nói về một tuyến đường đi bộ thụt vinh gần đó. Xin chào Anna, tôi nghe nói về một tuyến đường đi bộ thú vị gần đó. Bạn có muốn đi bộ đường dài không? Chào John. Chắc chắn, tôi luôn sẵn sàng cho một cuộc phiêu lưu ngoài trời. Hãy cho tôi biết thêm về tuyến đường đi bộ đường dài. Nó được gọi là Forest Trail. Nó được biết đến với vẻ đẹp tuyệt đẹp và động vật hoang dã đa dạng. Nghe có vẻ tuyệt vời. Đường mòn dài bao nhiêu? Nó dài khoảng 5 dặm, 8 km. Vì vậy đó là một chuyến đi bộ vừa phải nên có thể quản lý được đối với chúng tôi. Tuyệt vời. Có bất kỳ địa danh hoặc điểm quan tâm cụ thể nào dọc theo con đường mòn không? Vâng, có một thác nước tuyệt đẹp khoảng nửa đường mòn. Đó là một nơi hoàn hảo để nghỉ ngơi và tận hưởng khung cảnh. Tôi yêu thác nước. Nó sẽ là một cơ hội tuyệt vời để chụp một số bức ảnh. Chắc chắn rồi. Đường mòn cũng đi qua một khu rừng rậm rạp, vì vậy chúng tôi sẽ được bao quanh bởi cây xanh tươi tốt. Tôi thấy những khu rừng rất yên bình và sảng khoái. Đó sẽ là một lối thoát tuyệt vời từ thành phố. Tôi không thể đồng ý hơn nữa, Anna. Thiên nhiên có một cách làm trẻ hóa tâm trí và tinh thần của chúng ta. Đường mòn có được đánh dấu tốt không? Tôi muốn chắc chắn rằng chúng ta không bị lạy. Vâng, đường mòn được duy trì tốt và có các điểm đánh dấu rõ ràng trên đường đi. Chúng ta sẽ không gặp khó khăn gì khi đi đúng hướng. Điều đó thật yên tâm. Tôi không phải là người đi bộ đường dài có kinh nghiệm nhất, nhưng tôi thích ở trong thiên nhiên. Đừng lo, Anna. Đó không phải là một con đường khó khăn và chúng ta có thể dành thời gian để tận hưởng môi trường xung quanh. Cảm ơn bạn đã kiên nhẫn với tôi, John. Tôi đánh giá cao điều đó. Tất nhiên rồi, Anna. Điều quan trọng nhất là có một trải nghiệm an toàn và thú vị cùng nhau. Chúng ta có cần mang theo bất kỳ thiết bị hoặc vật tư đặc biệt nào cho chuyến đi bộ đường dài không? Bạn nên mang giày đi bộ đường dài thoải mái và mang theo ba lô với nước, đồ ăn nhẹ và kem chống nắng. Điều đó có ý nghĩa. Tôi sẽ đảm bảo đóng gói những thứ cần thiết. Tuyệt vời. Chúng ta cũng hãy kiểm tra dự báo thời tiết trước khi chúng ta đi, chỉ để chuẩn bị. Quan điểm tôi, John. Chúng tôi muốn đảm bảo rằng chúng tôi có quần áo phù hợp với điều kiện. Tôi rất hào hứng với chuyến đi này, Anna. Đó là cơ hội để khám phá thiên nhiên và dành thời gian chất lượng bên nhau. Tôi cũng vậy, John. Tôi mong chờ vẻ đẹp và sự yên tĩnh của đường mòn rừng. Hãy đặt một ngày và biến nó thành hiện thực. Đó sẽ là một cuộc phiêu lưu đáng nhớ đối với chúng tôi. Đồng ý, John. Tôi không thể chờ đợi để bắt tay vào hành trình đi bộ đường dài này với bạn. Đó sẽ là một trải nghiệm tuyệt vời, Anna. Hẹn gặp lại, và hãy sẵn sàng cho chuyến đi bộ của chúng tôi. Hẹn gặp lại, John. Tôi đang đếm ngược những ngày. Bài 9. Tôi đã suy nghĩ về việc đi du lịch đến London. Xin chào Anna, tôi đã nghĩ đến việc đi du lịch đến London. Bạn nghĩ sao? Chào John. Nghe có vẻ là một ý tưởng tuyệt vời.
London là một thành phố sôi động và lịch sử. Tôi đã nghe rất nhiều về các địa danh nổi tiếng của nó như Big Ben và cầu tháp. Có rất nhiều điều để xem và làm ở London. Chúng ta có thể khám phá các bảo tàng, tham quan các công viên và trải nghiệm văn hóa địa phương. Điều đó nghe có vẻ tuyệt vời. Tôi đặc biệt quan tâm đến việc ghé thăm bảo tàng Anh và xem đá Rosetta. Bảo tàng Anh chắc chắn là một nơi không thể bỏ qua. Chúng ta sẽ được nhìn thấy những hiện vật tuyệt vời từ các nơi khác nhau trên thế giới. Tôi cũng rất hào hứng khi thử các món ăn truyền thống của Anh như cá và khoai tây chiên và chả chiều. Chắc chắn rồi. Đây sẽ là một cơ hội tuyệt vời để thưởng thức một số món ăn ngon của Anh. Tôi nghe nói rằng hệ thống giao thông công cộng ở London khá hiệu quả. Nó sẽ làm cho việc đi lại trong thành phố dễ dàng hơn. Đó là sự thật. Chúng ta có thể sử dụng xe buýt hạ tầng mọc đỏ nổi tiếng hoặc đi tàu ngầm để khám phá các khu vực khác nhau của thành phố. Bạn cũng nên cân nhắc đi thuyền trên sông thêm để có được một góc nhìn khác về thành phố. Đó là một gợi ý tuyệt vời, John. Đó sẽ là một cách tuyệt đẹp để xem một số địa danh mang tình biểu tượng dọc theo dòng sông. Chúng ta cũng nên lên kế hoạch cho một chuyến thăm cung điện Buckingham và cố gắng chứng kiến nghi lễ thay đổi vệ binh. Đó là một trải nghiệm London cổ điển. Sẽ rất thú vị khi nhìn cận cảnh truyền thống hoàng gia. Tôi rất hào hứng khi đắm mình trong văn hóa địa phương và thậm chí có thể xem một buổi biểu diễn sân khấu ở West End. Sân khấu kịch ở London nổi tiếng trên toàn thế giới. Sẽ là một trải nghiệm đáng nhớ khi xem một buổi biểu diễn trực tiếp ở đó. Chúng ta cũng hãy dành chút thời gian để thư giãn và tận hưởng những công viên xinh đẹp ở London, như công viên 2 hoặc công viên SCT James. Ý hay, John. Sẽ thật tuyệt khi đi dạo nhẹ nhàng và đi ra ngoài ở một trong những không gian xanh đó. Chúng ta nên bắt đầu nghiên cứu và lên kế hoạch hành trình của mình để tận dụng tối đa chuyến đi đến London. Chắc chắn rồi. Luôn luôn tốt khi chuẩn bị và có một ý tưởng sơ bộ về những nơi chúng ta muốn đến thăm. Tôi thực sự mong chờ cuộc phiêu lưu này, Anna. Đó sẽ là một chuyến đi tuyệt vời để ghi nhớ. Tôi cũng vậy, John. Khám phá thành phố London sôi động với bạn sẽ là một trải nghiệm tuyệt vời. Hãy làm cho nó xảy ra, Anna. Chúng ta sẽ có một khoảng thời gian tuyệt vời để khám phá tất cả những gì London cung cấp. Đúng vậy, John. London, chúng ta đến đây. Bài mới, chúng ta nên nói về việc làm thủ tục tại sân bay. Chào Anna, bạn đã sẵn sàng cho chuyến đi của chúng tôi chưa? Chúng ta nên nói về việc làm thủ tục tại sân bay. Chào John. Vâng, tôi rất phấn khích. Hãy thảo luận về quá trình check-in tại sân bay. Trước tiên, chúng ta cần đảm bảo rằng chúng ta có hộ chiếu và vé bên mình. Đúng vậy, đó là những tài liệu quan trọng mà chúng ta cần xuất trình tại quầy làm thủ tục. Chúng tôi cũng nên kiểm tra các hạn chế về trọng lượng và kích thước cho hành lý của chúng tôi. Đó là một điểm tốt. Chúng tôi không muốn bất kỳ bất ngờ hoặc phí bổ sung nào cho túi thừa cần. Hãy cân vali của chúng tôi ở nhà để đảm bảo chúng đáp ứng yêu cầu của hãng hàng không. Và bạn nên đóng gói bất kỳ chất lỏng hoặc kẹo nào trong một túi trong suốt, có thể khóa lại để đảm bảo an ninh. Đúng vậy. Chúng tôi không muốn có bất kỳ vấn đề nào với quá trình kiểm tra an ninh.
Khi chúng tôi đến sân bay, chúng tôi cần tìm quầy làm thủ tục cho hãng hàng không của chúng tôi. Thường có các biển báo hoặc bảng thông tin để hướng dẫn chúng tôi đến quầy bên phải. Tại quầy làm thủ tục, chúng tôi sẽ cần xuất trình hộ chiếu và vé cho nhân viên hãng hàng không. Họ cũng sẽ hỏi chúng tôi một số câu hỏi và có thể cung cấp cho chúng tôi thẻ lên máy bay của chúng tôi. Thẻ lên máy bay là một tài liệu quan trọng. Nó hiển thị số ghế và công khởi hành của chúng tôi. Sau khi nhận phòng, chúng ta nên tiến hành đến khu vực kiểm tra an ninh. Chúng tôi sẽ cân đặt túi của chúng tôi trên băng tải để sàng lọc tiện. Và chúng ta sẽ phải đi qua một máy dò kim loại hoặc máy quét cơ thể. Điều quan trọng là phải làm theo hướng dẫn của nhân viên an ninh trong quá trình này. Khi chúng tôi đi qua an ninh, chúng tôi có thể tiến đến cổng khởi hành. Bạn nên kiểm tra màn hình thông tin chuyến bay để xác nhận số cổng của chúng tôi. Và chúng ta nên đến cổng đúng giờ để tránh lỡ chuyến bay của chúng ta. Nếu chúng tôi có bất kỳ câu hỏi nào hoặc cần hỗ trợ, chúng tôi luôn có thể hỏi nhân viên sân bay. Họ thường hữu ích và sẵn sàng hỗ trợ hành khách. Đó là sự thật. Họ có thể cung cấp thông tin về cách tin ý, cửa hàng hoặc nhà hàng tại sân bay. Cuối cùng, chúng ta nên giữ giấy tờ du lịch và thẻ lên máy bay ở một nơi an toàn. Vâng, điều quan trọng là có chúng dễ dàng truy cập khi cần thiết. Việc làm thủ tục tại sân bay có vẻ quá sức, nhưng nếu chúng ta làm theo quy trình từng bước, nó sẽ diễn ra suôn sẻ. Tôi đồng ý, John. Hãy chắc chắn rằng chúng tôi có mọi thứ theo thứ tự và chuẩn bị cho việc nhận phòng không rảnh rỗi. Đúng vậy, Anna. Chúng tôi gần như đã sẵn sàng để bắt đầu cuộc hành trình của mình. Đó là một thời gian thú vị. Tôi không thể chờ đợi để khám phá những địa điểm mới với bạn, John. Hãy có một chuyến đi tuyệt vời. Chắc chắn rồi, Anna. Hãy cùng nhau tạo ra những kỷ niệm khó quên. Chúc một chuyến bay an toàn. Bài 11, bạn có nhận thấy đường phố trong thành phố này sạch như thế nào không? Xin chào Anna. Bạn có nhận thấy đường phố trong thành phố này sạch như thế nào không? Chào John. Vâng, tôi còn. Thật ấn tượng khi chúng được bảo trì tốt và gọn gàng như thế nào. Chắc chắn rồi. Tôi đã thấy công nhân thường xuyên quét và nhặt rác. Thật tuyệt khi thấy những nỗ lực mà họ đã bỏ ra để giữ cho đường phố sạch sẽ và hấp dẫn. Nó làm cho việc đi dạo quanh thành phố trở thành một trải nghiệm thú vị. Tôi đồng ý, thật tuyệt khi thấy mọi người tự hào trong việc giữ cho môi trường xung quanh sạch sẽ. Nó cũng thể hiện sự tôn trọng đối với môi trường và cộng đồng. Chắc chắn rồi. Một thành phố sạch sẽ tạo ấn tượng tích cực cho du khách. Nó phản ánh chất lượng cuộc sống chung trong thành phố. Thật là truyền cảm hứng. Nó khiến tôi muốn đóng góp vào việc giữ cho môi trường xung quanh của chúng tôi sạch sẽ. Mỗi nỗ lực nhỏ đều có giá trị. Chúng ta có thể bắt đầu bằng cách xử lý rác đúng cách của chính mình. Và nếu chúng ta thấy bất kỳ rác nào, chúng ta có thể nhặt nó lên và ném nó vào một thùng gần đó. Đó là một ý tưởng tuyệt vời. Chúng ta có thể dẫn dắt bằng ví dụ và khuyến khích người khác làm điều tương tự. Điều quan trọng là tạo ra một môi trường sạch sẽ và bền vững để mọi người tận hưởng. Chắc chắn rồi. Hãy tiếp tục đánh giá cao và chăm sóc những con đường sạch sẽ trong thành phố này.
Đồng ý, John. Đó là điều mà tất cả chúng ta đều có thể tự hào. Bài 12. In danh thiếp mới cho nhân viên mới của chúng tôi. Xin chào Anna, tôi nghĩ đã đến lúc in danh thiếp mới cho nhân viên mới của chúng tôi. Bạn nghĩ sao? Chào John. Tôi đồng ý, điều quan trọng là phải cập nhật danh thiếp cho nhóm của chúng tôi. Chúng tôi nên bao gồm tên, vị trí và thông tin liên hệ của nhân viên mới trên thẻ. Chắc chắn rồi. Nó rất cần thiết để kết nối mạng và tạo ấn tượng chuyên nghiệp. Chúng tôi cũng nên bao gồm logo và màu sắc của công ty để duy trì tính nhất quán của thương hiệu. Đó là một điểm tốt. Tính nhất quán là chìa khóa cho bản sắc kinh doanh của chúng tôi. Bạn có ý tưởng thiết kế hoặc sở thích nào cho danh thiếp mới không? Tôi nghĩ chúng ta nên giữ nó đơn giản và sắc sảo với một cái nhìn chuyên nghiệp. Tôi đồng ý một thiết kế tối giản với phông chữ rõ ràng và thông tin liên quan sẽ có hiệu quả. Chúng ta cùng nên xem xét kích thước và chất liệu của thẻ. Một cái gì đó bền và dễ mang theo. Đó là sự thật. Chúng tôi muốn các thẻ chịu được việc sử dụng thường xuyên và tạo ấn tượng lâu dài. Chúng tôi có nên bao gồm bất kỳ chi tiết bổ sung nào, chẳng hạn như trang web hoặc trang web của chúng tôi trên mạng xã hội không? Nó phụ thuộc vào vai trò của nhân viên mới và thông tin họ muốn chia sẻ. Đúng. Chúng ta nên thảo luận với nhân viên mới để đảm bảo sở thích của họ được xem xét. Khi chúng tôi đã hoàn thành thiết kế và thông tin, chúng tôi có thể gửi nó đến một dịch vụ in ấn. Chúng tôi nên yêu cầu bằng chứng trước khi in toàn bộ lỗi để kiểm tra bất kỳ lỗi hoặc điều chỉnh nào. Ý hay, điều quan trọng là phải có danh thiếp chính xác và không có lỗi. Và một khi chúng tôi nhận được thẻ in, chúng tôi có thể phân phối chúng cho nhóm và nhân viên mới. Chúng ta cũng nên giữ thêm một vài thẻ trong trường hợp chúng ta cần nhiều hơn trong tương lai. Chắc chắn rồi. Luôn luôn tốt khi được chuẩn bị và có thể dự phòng trong tay. Tôi rất vui vì chúng tôi đang chăm sóc chi tiết này cho thành viên mới trong nhóm của chúng tôi. Nó thể hiện sự chuyên nghiệp. Điều quan trọng là cung cấp cho họ các công cụ cần thiết để đại diện cho công ty của chúng tôi. Đồng ý, Anna. Hãy bắt đầu thiết kế và in danh thiếp mới. Tôi rất vui mừng khi thấy kết quả cuối cùng. Nó sẽ là một bổ sung tuyệt vời cho hình ảnh chuyên nghiệp của nhóm chúng tôi. Cảm ơn bạn đã đóng góp, Anna. Ý tưởng của bạn và sự chú ý đến chi tiết là có giá trị. Tương tự như vậy, John. Tôi đánh giá cao sự hợp tác của bạn trong việc làm cho đội ngũ của chúng tôi mạnh mẽ hơn. Bài 13. Chúng ta cần gặp trực tiếp một khách hàng quan trọng. Chào Anna, tôi vừa nói chuyện với một khách hàng quan trọng. Chúng ta cần thảo luận về việc gặp họ trực tiếp. Chào John. Nghe có vẻ như là một cơ hội tuyệt vời. Cuộc họp diễn ra khi nào và ở đâu? Cuộc họp dự kiến diễn ra vào tuần tới. Chúng ta sẽ gặp nhau tại văn phòng của họ ở trung tâm thành phố. Điều đó thật tuyệt vời. Chúng ta nên chuẩn bị bản thân để tạo ấn tượng tốt. Chắc chắn rồi. Chúng ta cần nghiên cứu nền tảng của khách hàng và hiểu nhu cầu của họ. Điều quan trọng là phải hiểu biết và sẵn sàng giải quyết bất kỳ câu hỏi hoặc mối quan tâm nào họ có thể có. Tôi sẽ đảm bảo mang theo các mẫu sản phẩm của chúng tôi hoặc bất kỳ tài liệu liên quan nào.
Đó là một ý kiến hay. Các công cụ hỗ trợ trực quan có thể giúp minh họa các dịch vụ của chúng tôi và làm cho bài thuyết trình hấp dẫn hơn. Chúng ta cũng cần ăn mặc chuyên nghiệp cho cuộc họp. Vâng, chúng ta nên mặc trang phục công sở để thể hiện sự tôn trọng và chuyên nghiệp. Chúng ta nên đến sớm vài phút đến cuộc họp để thể hiện đúng giờ. Đến đúng giờ là rất quan trọng. Nó chứng tỏ rằng chúng tôi coi trọng thời gian của họ và đáng tin cậy. Trong cuộc họp, chúng ta nên chủ động lắng nghe khách hàng và đặt câu hỏi liên quan. Đúng vậy. Hiểu được nhu cầu và mối quan tâm của họ sẽ giúp chúng tôi điều chỉnh các giải pháp của mình theo yêu cầu của họ. Chúng ta cũng nên tự tin và rõ ràng khi trình bày ý tưởng hoặc đề xuất của mình. Sự tự tin là chìa khóa. Nó giúp xây dựng lòng tin và cho thấy rằng chúng tôi tin tưởng vào sản phẩm hoặc dịch vụ của mình. Sau cuộc họp, chúng tôi nên theo dõi bằng một email cảm ơn hoặc một cuộc gọi điện thoại. Thể hiện lòng biết ơn và đánh giá cao thời gian của họ là một cử chỉ tốt đẹp. Điều quan trọng là phải lưu ý bất kỳ một hành động nào hoặc các bước tiếp theo được thảo luận trong cuộc họp. Theo dõi các chi tiết sẽ giúp chúng tôi luôn ngăn nắp và đảm bảo theo dõi kịp thời. Hãy chuẩn bị một chương trình nghị sự hoặc phác thảo cho cuộc họp để tập trung và tận dụng tối đa thời gian của chúng tôi. Đó là một kế hoạch tốt. Nó sẽ giúp chúng tôi đi đúng hướng và bao gồm tất cả các điểm quan trọng. Tôi rất mong chờ cuộc họp này. Đó là một cơ hội tuyệt vời cho doanh nghiệp của chúng tôi. Tôi cũng vậy, John. Hãy chắc chắn rằng chúng tôi đã chuẩn bị tốt và sẵn sàng để gây ấn tượng với khách hàng. Cùng nhau, chúng ta có thể tạo ra tác động tích cực và xây dựng mối quan hệ bền chặt với khách hàng. Đúng vậy, John. Hãy làm việc hướng tới một cuộc họp thành công và hợp tác trong tương lai. Cảm ơn bạn vì những hiểu biết của bạn, Anna. Ý kiến đóng góp của bạn rất có giá trị trong quá trình chuẩn bị của chúng tôi. Tương tự như vậy, John. Tôi đánh giá cao sự hợp tác và công hiến của bạn cho thành công của chúng tôi. Bài 14. Kỷ niệm năm mới. Chào Anna, năm mới đang đến gần. Chúng ta nên ăn mừng nó như thế nào? Chào John. Thật thú vị. Chúng tôi có thể lên kế hoạch cho một cuộc họp nhỏ với bạn bè và gia đình của chúng tôi. Nghe có vẻ như là một ý tưởng tuyệt vời. Chúng ta có thể có một buổi họp mặt ấm cùng tại nhà của chúng ta. Chúng ta nên trang trí ngôi nhà bằng bông bay, đèn chiếu và có thể một số đèn lễ hội. Chắc chắn rồi. Nó sẽ tạo ra một bầu không khí vui vẻ và ăn mừng. Chúng tôi có thể chuẩn bị một số món ăn ngon và đồ ăn nhẹ cho mọi người thưởng thức. Suy nghĩ tốt. Đồ ăn nhẹ và món khai vị luôn được ưa chuộng trong các buổi tụ họp. Chúng ta cùng nên có một số đồ uống, cả có cồn và không cồn, để phục vụ sở thích của mọi người. Điều quan trọng là đảm bảo mọi người đều có thứ gì đó họ có thể thưởng thức. Chúng ta có thể chơi một số bản nhạc song đồng trong nền để tạo tâm trạng cho lễ kỷ niệm. Đó là một gợi ý tốt. Âm nhạc luôn làm tăng thêm tinh thần lễ hội. Khi nửa đêm đến gần, chúng ta có thể tập hợp lại để đếm ngược đến năm mới. Chúng ta có thể có đồng hồ hoạch bổ đêm thời gian để đánh dấu những giây cuối cùng của năm. Và khi đồng hồ bấm vào nửa đêm, chúng ta có thể nướng bánh với rưới sâm bánh hoặc nước trái cây xui tằm. Đó là một truyền thông để nâng ly và chúc nhau một năm mới hạnh phúc.
Chúng ta cùng nên có một số popper hoặc confetti trong bữa tiệc để làm cho khoảnh khắc trở nên đặc biệt hơn. Đó là một ý tưởng thú vị. Nó sẽ thêm một chút phấn khích và niềm vui cho lễ kỷ niệm. Sau khi đếm ngược, chúng ta có thể trao đổi những cái ôm và lời chúc cho một năm tuyệt vời phía trước. Đó là thời gian để bày tỏ lòng biết ơn và mong chờ những khởi đầu mới. Chúng tôi cũng có thể xem màn bắn pháo hoa trên TV hoặc đi ra ngoài nếu có bất kỳ pháo hoa nào gần đó. Xem pháo hoa luôn là một cách kỳ diệu để chào đón năm mới. Và suốt buổi tối, chúng ta có thể chơi một số trò chơi hoặc chia sẻ những câu chuyện và tiếng cười. Dành thời gian chất lượng bên nhau và tạo ra những kỷ niệm là những gì làm cho lễ kỷ niệm trở nên đáng nhớ. Đừng quên chụp một số bức ảnh để ghi lại những khoảnh khắc hạnh phúc. Chắc chắn rồi, hình ảnh sẽ giúp chúng ta trân trọng những kỷ niệm của đêm đặc biệt này. Tôi rất mong được ăn mừng năm mới với bạn, John. Đó sẽ là một buổi tối tuyệt vời. Tương tự như vậy, Anna, hãy biến nó thành một đêm đáng nhớ và bắt đầu năm mới với niềm vui và sức tích cực. Cảm ơn sự nhiệt tình của bạn, John. Năng lượng của bạn làm cho lễ kỷ niệm trở nên thú vị hơn. Và cảm ơn bạn, Anna, vì ý tưởng và sự hợp tác của bạn. Hãy cùng nhau có một lễ kỷ niệm năm mới tuyệt vời. Bài 15, thay thế điện thoại di động cũ của tôi. Xin chào Anna, tôi đã nghĩ đến việc thay thế điện thoại di động cũ của mình. Bạn nghĩ sao? Chào John. Nó có thể là một ý tưởng hay. Bạn đã có điện thoại hiện tại của mình bao lâu rồi? Tôi đã có nó được khoảng 3 năm nay. Nó bắt đầu có dấu hiệu hao mòn. Điều đó có thể hiểu được. Công nghệ tiến bộ nhanh chóng và điện thoại mới hơn cung cấp nhiều tính năng hơn. Đó là sự thật. Tôi nhận thấy rằng điện thoại của tôi chậm hơn so với các mẫu mới hơn. Bạn đã xem xét những tính năng bạn muốn ở một chiếc điện thoại mới chưa? Tôi muốn một chiếc điện thoại có camera tốt hơn và dung lượng lưu trữ nhiều hơn. Đó là những yếu tố quan trọng cần xem xét, đặc biệt nếu bạn thích chụp ảnh hoặc tải xuống ứng dụng. Tôi cũng muốn một chiếc điện thoại có tuổi thọ pin dài hơn. Điện thoại hiện tại của tôi không tồn tại lâu như trước đây. Tuổi thọ pin chắc chắn là rất quan trọng. Thật khó chịu khi điện thoại chết nhanh chóng. Tôi đã nghiên cứu một số lựa chọn trực tuyến. Có rất nhiều mô hình để lựa chọn. Bạn nên đợi cách đánh giá và so sánh các thương hiệu và mô hình khác nhau trước khi đưa ra quyết định. Tôi cũng đã xem xét giá cả để đảm bảo nó phù hợp với ngân sách của tôi. Thiết lập ngân sách là thông minh. Nó giúp thu hẹp các tùy chọn và ngăn chặn chi tiêu quá mức. Tôi nghĩ rằng tôi sẽ ghé thăm một vài cửa hàng để xem trực tiếp điện thoại và cảm nhận chúng. Đó là một kế hoạch tốt. Sẽ luôn hữu ích khi xem và giữ điện thoại trước khi mua hàng. Tôi cũng sẽ kiểm tra xem có bất kỳ chương trình khuyến mãi hoặc giảm giá nào đang diễn ra không. Ý tưởng tuyệt vời. Bạn có thể tìm được một thỏa thuận tốt và tiết kiệm một số tiền. Khi tôi quyết định một mô hình, tôi sẽ đảm bảo chuyển tất cả dữ liệu và danh bạ của mình sang điện thoại mới. Điều quan trọng là sao lưu dữ liệu của bạn và đảm bảo quá trình chuyển đổi suôn sẻ sang thiết bị mới. Chắc chắn rồi. Tôi không muốn mất bất kỳ thông tin quan trọng nào.
Nếu bạn cần bất kỳ trợ giúp nào trong việc thiết lập điện thoại mới, vui lòng hỏi. Tôi ở đây để hỗ trợ bạn. Cảm ơn, Anna. Tôi đánh giá cao lời đề nghị của bạn. Tôi có thể đưa bạn lên điều đó. Không có vấn đề gì đâu, John. Tôi rất vui được giúp đỡ. Tôi rất hào hứng khi có được một chiếc điện thoại mới. Nó sẽ là một khởi đầu mới với các tính năng cập nhật. Tôi chắc chắn rằng bạn sẽ tận hưởng những lợi ích của một chiếc điện thoại mới. Chúc may mắn với cuộc tìm kiếm của bạn, John. Cảm ơn, Anna. Tôi sẽ cập nhật cho bạn về chiếc điện thoại mà cuối cùng tôi chọn. Nghe có vẻ tốt, John. Tôi rất mong được nghe về thiết bị mới của bạn. Bài 16, tôi nghĩ đã đến lúc cài đặt một chương trình chống virus. Xin chào Anna, gần đây tôi gặp một số vấn đề với máy tính của mình. Tôi nghĩ rằng đã đến lúc cài đặt một chương trình chống virus. Bạn nghĩ sao? Chào John. Đó là một quyết định khôn ngoan. Có một chương trình chống virus có thể giúp bảo vệ máy tính của bạn khỏi phần mềm độc hại và virus. Tôi nhận thấy rằng máy tính của tôi chạy chậm hơn và đôi khi các quảng cáo bật lên lại xuất hiện. Đó là những dấu hiệu cho thấy máy tính của bạn có thể bị nhiễm bệnh. Cài đặt một chương trình chống virus có thể giúp phát hiện và loại bỏ mọi mối đe dọa. Chương trình chống virus nào bạn muốn giới thiệu? Có một số chương trình chống virus có uy tín có sẵn. Một số loại phổ biến là Avant, Norton và MK. Chúng có dễ cài đặt và sử dụng không? Có, hầu hết các chương trình chống virus đều có giao diện thân thiện với người dùng và cung cấp hướng dẫn từng bước để cài đặt. Bao lâu thì tôi nên chạy quét trên máy tính của mình? Bạn nên chạy quét thường xuyên ít nhất một lần một tuần để đảm bảo máy tính của bạn không có bất kỳ mối đe dọa nào. Chương trình chống virus có làm chậm máy tính của tôi không? Trong khi một số chương trình chống virus có thể có tác động nhỏ đến hiệu suất máy tính, hầu hết các chương trình hiện đại được thiết kế để giảm thiểu bất kỳ sự chậm lại nào. Tôi có nên chọn phiên bản miễn phí hay đầu tư vào phiên bản trả phí? Các phiên bản miễn phí của các chương trình chống virus cung cấp bảo vệ cơ bản, nhưng các phiên bản trả phí thường cung cấp các tính năng bổ sung và bảo mật toàn diện hơn. Nó phụ thuộc vào nhu cầu cụ thể và ngân sách của bạn. Tôi nghĩ tôi sẽ sử dụng phiên bản trả phí để có sự bảo vệ tốt hơn. Bạn có biết bất kỳ trang web đáng tin cậy nào để mua chương trình không? Bạn có thể mua các chương trình chống virus trực tiếp từ các trang web chính thức của các công ty phần mềm tương ứng. Tốt nhất nên mua từ các nguồn đáng tin cậy. Tôi sẽ đảm bảo làm điều đó. Cảm ơn lời khuyên, Anna. Chào mừng bạn, John. Điều quan trọng là ưu tiên bảo mật máy tính và dữ liệu của bạn. Khi tôi cài đặt chương trình chống virus, tôi sẽ lên lịch cập nhật thường xuyên để cập nhật nó. Đó là một ý tưởng tuyệt vời. Cập nhật thường xuyên đảm bảo rằng chương trình chống virus của bạn có các bản vạn bảo mật mới nhất và có thể bảo vệ máy tính của bạn một cách hiệu quả. Tôi rất vui vì chúng tôi đã có cuộc trò chuyện này. Tôi cảm thấy tự tin hơn về việc bảo mật máy tính của mình bây giờ. Tôi rất vui được giúp đỡ, John. Nếu bạn có thêm bất kỳ câu hỏi nào hoặc cần hỗ trợ trong quá trình cài đặt, vui lòng liên hệ với tôi. Cảm ơn, Anna. Tôi đánh giá cao sự hỗ trợ của bạn.
Không có vấn đề gì đâu, John. Hãy cẩn thận và giữ an toàn trước tiên. Cô cũng vậy, Anna. Cảm ơn một lần nữa. Bài 17, tôi nghe nói có một cơn bão đang đến với chúng tôi. Xin chào Anna, tôi nghe nói có một cơn bão đang đến gần chúng tôi. Bạn đã chuẩn bị cho nó chưa? Chào John. Vâng, tôi đã theo dõi các báo cáo thời tiết. Tôi đã chuẩn bị một số đề phòng. Thật tốt khi nghe. Chúng ta nên chuẩn bị gì cho một cơn bão? Điều quan trọng là phải cố định các vật rời bên ngoài, như đồ nội thất sân trồng hoặc cây có thể bị gió mạnh thổi bay. Tôi sẽ đảm bảo mang theo bất kỳ vật dụng nào có thể dễ dàng bị gió cuốn đi. Ngoài ra, chúng ta nên dự trữ các nguồn cung cấp thiết yếu như thực phẩm, nước và pin. Tôi sẽ lập danh sách các mặt hàng cần thiết và đi đến cửa hàng để lấy chúng. Bạn cũng nên có đèn pin và radio chạy bằng pin trong trường hợp mất điện. Tôi sẽ kiểm tra xem chúng tôi có những món đồ đó ở nhà không, và nếu không, tôi cũng sẽ mua chúng. Đảm bảo sạch các thiết bị điện tử của bạn, như điện thoại của bạn, trong trường hợp chúng tôi mất điện. Đó là một lời nhắc nhở tốt. Tôi sẽ sạc điện thoại và bất kỳ thiết bị nào khác mà tôi có thể cần. Điều quan trọng là phải cập nhật về điều kiện thời tiết và lắng nghe bất kỳ cảnh báo hoặc lời khuyên nào do chính quyền địa phương đưa ra. Tôi sẽ theo dõi tin tức và đài phát thanh để biết bất kỳ cập nhật nào về đường đi và cường độ của cơn bão. Nếu nhà chức trách khuyên sơ tán, điều quan trọng là phải làm theo hướng dẫn của họ và di chuyển đến một vị trí an toàn. Chắc chắn rồi. Sự an toàn của chúng ta nên là ưu tiên hàng đầu trong những tình huống như vậy. Cuối cùng, điều quan trọng là phải ở trong nhà và tránh xa cửa sổ trong cơn bão. Gió mạnh và mảnh vụn bậy có thể nguy hiểm. Tôi sẽ đảm bảo ở trong một khu vực an toàn của ngôi nhà và tránh ra ngoài một cách không cần thiết. Thà an toàn còn hơn hối tiếc. Hãy thực hiện tất cả các biện pháp phòng ngừa cần thiết và chuẩn bị sẵn sàng. Cảm ơn bạn đã nhắc nhở, Anna. Lời khuyên của bạn rất có giá trị trong việc đảm bảo an toàn của chúng tôi trong cơn bão. Chào mừng bạn, John. Chúng ta cùng nhau làm việc này. Chúng ta hãy an toàn và hỗ trợ lẫn nhau trong cơn bão. Thật vậy, Anna. Hãy cẩn thận và giữ an toàn. Chúng ta hãy hy vọng sẽ có tác động tối thiểu từ cơn bão. Bài 18, chúng tôi đã không thu thập thư từ hộp thư trong một thời gian dài. Xin chào Anna, tôi vừa nhận ra rằng chúng tôi đã không thu thập thư từ hộp thư trong một thời gian dài. Bạn có nhận thấy không? Chào John. Anh nói đúng. Tôi hoàn toàn quên nó. Chúng ta nên kiểm tra hộp thư sớm. Tôi tự hỏi liệu có bất kỳ thư hoặc gói hàng quan trọng nào đang chờ chúng tôi không? Vâng, chúng ta không nên để nó chất đống quá lâu. Hôm nay chúng ta đi lấy thư đi. Tôi hy vọng không có bất kỳ hóa đơn hoặc tài liệu quan trọng nào mà chúng tôi đã bỏ lỡ. Tốt hơn hết là nên đừng đầu nó. Chúng tôi không muốn bỏ lỡ bất kỳ thời hạn hoặc thông tin quan trọng nào. Tôi sẽ mang theo chìa khóa hộp thư và chúng ta có thể cùng nhau đi xem bên trong có gì. Nghe có vẻ như là một kế hoạch. Thật tốt khi có ai đó bên bạn khi kiểm tra hộp thư. Hãy đảm bảo xem qua thư một cách cẩn thận và sắp xếp nó cho phù hợp.
Chúng tôi có thể tách hóa đơn, thư cá nhân và bất kỳ danh mục nào khác để giữ cho mọi thứ được sắp xếp. Và nếu có bất kỳ gói nào, chúng ta nên mở chúng và xem bên trong có gì. Vâng, thật thú vị khi nhận được cách gọi hàng. Đừng để chúng không mở quá lâu. Sau khi chúng tôi đã kiểm tra mọi thứ, chúng tôi có thể loại bỏ bất kỳ thư rác hoặc quảng cáo không mong muốn nào. Đó là một ý kiến hay. Chúng ta không cần phải giữ những thứ lộn xộn không cần thiết xung quanh. Và nếu có bất cứ điều gì quan trọng hoặc khẩn cấp, chúng ta nên giải quyết nó ngay lập tức. Chắc chắn rồi. Chúng ta không nên trì hoãn hành động nếu có điều gì đó đòi hỏi sự chú ý của chúng ta. Hãy tạo thói quen kiểm tra hộp thư thường xuyên từ bây giờ, để chúng tôi không bỏ lỡ bất cứ điều gì quan trọng. Đồng ý, đó là một nhiệm vụ đơn giản có thể cứu chúng ta khỏi những vấn đề tiềm ẩn hoặc cơ hội bị bỏ lỡ. Cảm ơn bạn đã nhắc nhở tôi, Anna. Hãy đi và thu thập thư ngay lập tức. Chào mừng bạn, John. Tôi sẽ lấy chìa khóa và chúng ta sẽ cùng nhau giải quyết nó. Bài 19, tôi đang có tâm trạng ăn thịt gà nướng. Xin chào Anna, tôi đang có tâm trạng ăn một ít gà nướng. Bạn có biết làm thế nào để làm nó? Chào John. Vâng, tôi biết. Nó thực sự khá đơn giản. Bạn có muốn tôi chia sẻ công thức không? Điều đó sẽ rất tuyệt. Làm thế nào để chúng ta bắt đầu? Đầu tiên, làm nóng lò ở 400 độ F, 200 độ C. Được rồi, hiểu rồi. Tiếp theo là gì? Tiếp theo, rửa sạch gà từ trong ra ngoài bằng nước lạnh và lau khô bằng khăn giấy. Chúng ta có nên nêm gà không? Vâng, chúng ta nên làm. Chúng ta có thể chả gà với muối, hạt tiêu và bất kỳ gia vị ưa thích nào khác. Bạn cũng có thể thêm một số loại thảo mộc như hương thảo hay có xay hương để tăng thêm hương vị. Nghe có vẻ ngon. Chúng ta làm gì sau khi nêm gia vị? Đậy gà lên chảo rang hoặc đĩa nướng, mặc ức hương lên trên. Có bước bổ sung nào không? Có, chúng ta có thể nhét toàn bộ chanh hoặc hành tây vào khoang gà để thêm hương vị. Đó là một mẹo hay. Điều gì xảy ra tiếp theo? Chúng ta sẽ muốn rang gà bằng cách buộc hai chân lại với nhau bằng dây bên nhà bếp. Điều này giúp gà chín đều. Tôi hiểu rồi. Và chúng ta nướng nó trong bao lâu? Nướng gà trong lò đã làm nóng trước khoảng 20 phút mỗi bao, 450 gram. Vì vậy, nếu đó là một con gà nặng 4 bao, nó nên nướng trong khoảng 1 giờ 20 phút. Điều đó thật tốn khí biển. Chúng ta có cần phải xào gà trong khi nó đang nướng không? Vâng, bạn nên xào gà cứ sau 30 phút. Bạn có thể sử dụng cách dạy nho dạy trong chảo hoặc một ít bơ đun chảy để làm như vậy. Tôi sẽ đảm bảo làm điều đó. Có điều gì khác chúng ta cần xem xét? Có, khi gà đã hoàn thành, hãy sử dụng nhiệt kế thít để kiểm tra nhiệt độ bên trong. Nó phải đạt 165 độ F, 75 độ C ở phần dày nhất của đùi. Hoàn hảo, cảm ơn vì mèo. Chúng ta làm gì khi nó được nấu chín? Khi gà đã chín và đạt đến nhiệt độ mong muốn, lấy nó ra khỏi lọ và để nó nghỉ khoảng 10 phút trước khi chạm khắc.
Nghỉ ngơi rất quan trọng để giữ nước trái cây bên trong, phải không? Chính xác. Nó giúp cả giữ ấm và cho phép hương vị lắng xuống. Tôi không thể chờ đợi để thử nó. Cảm ơn bạn đã chia sẻ công thức, Anna. Chào mừng bạn, John. Thưởng thức món gà nướng tự làm của bạn. Bài 20, bạn có biết Thư viện có tiểu thuyết thú vị không? Xin chào Anna, tôi đang tìm một cuốn sách mới để đọc. Bạn có biết thư viện có tiểu thuyết thú vị nào không? Chào John. Vâng, Thư viện có nhiều lựa chọn tiểu thuyết. Chúng ta có thể đi và kiểm tra nó. Điều đó nghe có vẻ tuyệt vời. Làm thế nào để chúng ta tìm thấy những cuốn tiểu thuyết mà chúng ta quan tâm? Chúng ta có thể bắt đầu bằng cách đi đến phần tiểu thuyết của thư viện. Nó thường được sắp xếp theo thứ tự bảng chữ cái theo hỏi của tác giả. Được rồi, vì vậy chúng tôi tìm kiếm tên của tác giả. Điều gì sẽ xảy ra nếu chúng ta không biết bất kỳ tác giả cụ thể nào? Nếu bạn không chắc chắn về bất kỳ tác giả cụ thể nào, bạn có thể duyệt qua các thể loại khác nhau hoặc yêu cầu thủ thư viện đề xuất. Đó là một ý kiến hay. Tôi sẽ hỏi thủ thư cho một số gợi ý nếu tôi muốn một cuốn sách cụ thể thì sao? Nếu bạn có một cuốn sách cụ thể trong tâm trí, bạn có thể kiểm tra danh mục trực tuyến của thư viện hoặc yêu cầu thủ thư giúp bạn xác định vị trí của nó. Làm cách nào để sử dụng danh mục trực tuyến? Thủ thư có thể hướng dẫn bạn cách sử dụng danh mục trực tuyến. Bạn có thể tìm kiếm theo tiêu đề, tác giả hoặc từ khóa của cuốn sách. Điều đó rất hữu ích. Một khi chúng ta tìm thấy cuốn sách, làm thế nào để chúng ta mượn nó? Khi bạn tìm thấy cuốn sách bạn muốn mượn, bạn có thể mang nó đến bảng của thủ thư. Họ sẽ hỗ trợ bạn trong quá trình vay mượn. Tôi có cần thẻ thư viện để mượn sách không? Có, bạn sẽ cần một thẻ thư viện để mượn sách. Nếu bạn không có, bạn có thể đăng ký thẻ thư viện tại bản đăng ký của thư viện. Tôi sẽ mang theo thẻ thư viện của mình hoặc lấy một thẻ nếu tôi chưa có nó. Đó là một kế hoạch tốt. Hãy nhớ kiểm tra ngày đáo hạn để trả lại sách, vì vậy bạn có thể tránh bất kỳ khoản phí trễ nào. Tôi sẽ ghi nhớ điều đó. Cảm ơn vì đã nhắc nhở, Anna. Chào mừng bạn, John. Hãy tận hưởng thời gian khám phá tiểu thuyết tại thư viện. Tôi hy vọng bạn tìm thấy một số cuốn sách hay để đọc. Cảm ơn, Anna. Tôi rất vui khi đi sâu vào một câu chuyện mới.